Ồ, bố ơi nhìn kìa. Kim Liên quay lại kéo Văn Văn ra. Sao lại có thể dẫm vào nước được chứ? Con sen giày của con bị bẩn rồi kìa. Văn Văn chỉ tay vào dòng nước đang chảy trên mặt đất. Cháu bé đầy vẻ ngạc nhiên. Văn Văn, đây là đất trồng dưa của nhà mình. Bố đang đổ bê tông. Không được phép dẫm chân vào nước nữa nhé. Trưa hôm đó, trưởng làng lái xe máy của Võ Tòng chở Kim Liên đến đưa cơm. Võ Tòng, cậu ra đây, tôi có chuyện muốn nói. Chú Ngân, chuyện gì mà không thể nói trước mặt vợ con tôi được? Chỉ cần nhìn thôi cũng đoán được, chắc chắn là chuyện liên quan tiền bạc. Trưởng làng sợ là sẽ khiến Kim Liên khó chịu. Chú Ngân, nói đi, cuối cùng có chuyện gì vậy? Vợ tôi không phải là người phụ nữ nhỏ mọn. Võ Phúc Ngân nhìn biểu cảm trên mặt vợ của cháu trai. Thật lòng không muốn nói nhưng buộc phải nói. Võ Tòng, tôi biết việc xây nhà của cậu tốn kém. Tôi hỏi trước xem hiện tại cậu có dư giả không? Trưởng làng, chú không phải là đang vay tiền cho mình sao? Ở làng này, nhà nào mà không phải vay mượn. Nhà của Tiểu Hảo, hai bố con sáng chiều đều làm việc cho cậu. Khoảng 1 tháng rồi. Ý tôi là cậu có dư giả hay không? Cậu cứ cho họ 2 người tăng lương đi, để gia đình họ vượt qua giai đoạn thiếu ăn trong mùa xuân này. Võ Phúc Ngân thở dài. Không làm vậy thì phải làm sao đây? Cậu bảo tôi chạy lên trấn, đi lên trấn xin trợ cấp cho gia đình họ à? Mệt chết tôi rồi. Trưởng làng, gia đình Tiểu Hảo ở làng Thượng Xá năm nay khó khăn lắm sao? Gọi Tiểu Hảo là vì từ nhỏ đã gọi ông ấy như vậy. Ngay cả khi ông ấy già đi, họ vẫn gọi ông ấy như vậy. Những người khó khăn nhất trong xã hội. 2 năm qua, vợ của Tiểu Hảo bệnh tình nặng thêm, bị liệt giường. Gia đình không có gì, vấn đề càng thêm phức tạp. Ông ấy vẫn chăm sóc vợ. Ông ấy đã bán hết lương thực dự trữ trong nhà. Người khác có thể không quan tâm, làm trưởng làng, Võ Phúc Ngân không thể không quan tâm. Võ Tổng cầm bát cơm đang ăn, nghe vậy dừng lại. Anh ấy nghĩ đến những gì mình đã trải qua trong kiếp trước. Anh ấy đã trở thành một người thợ xây có tiếng ở huyện. Anh ấy là đội trưởng của một nhóm 10 mấy người trên công trường. Tiểu Hảo tìm đến anh ấy. Ông ấy khóc một trận, rồi lau nước mắt. Ông ấy nhờ Võ Tổng nhận con trai mình vào làm, cũng kiếm được chút tiền để sống qua ngày. Bỗng nhớ lại tình hình 5 năm sau. Gia đình Tiểu Hảo vẫn khó khăn như vậy sau 5 năm. Có người vợ nằm liệt giường trong nhà, tiền bạc trong nhà có thể bị tiêu hết. Trưởng làng, hôm giày thợ thầy làm nhà tôi tiền công là 10 tệ. Một người một ngày được trả 10 tệ. Bây giờ cha con Tiểu Hảo làm việc một ngày, tôi sẽ trả cho họ 20 tệ mỗi người. Võ Phúc Ngân còn vui hơn cả Tiểu Hảo. Võ Phúc Ngân nói, Võ Tổng, tôi biết con sẽ đồng ý mà. Con là người làm được việc lớn, kiếm được nhiều tiền. Chú biết con không quan tâm đến 300 hay là 500 tệ. Võ Tổng, con được lòng dân, được cả 10 dặm xung quanh. Con có muốn làm trưởng làng không? Kim Liên cũng hiểu rõ rồi. Trưởng làng đang nói về Tiểu Hảo, người sống ở làng trên. Gia đình họ là gia đình khó khăn nhất trong làng phải không? Liên, lần này Võ Tổng đặt cọc cho việc trồng dưa hấu, không có suất cho những hộ dân ở làng đó. Vụ đất được tưới nước này cũng không dành cho họ. Nếu mưa năm nay không tốt nữa, cuộc sống của những hộ gia đình ở Thượng Xá sẽ khó khăn hơn. Ôi, tôi phải nghĩ cách rồi. Chú nói vậy thì chú cho họ đến nhà tôi làm. Tôi trả họ tiền công. Sau khi Kim Liên nói xong, mặt cô ấy đỏ ửng lên vì phấn khích. Cô ấy nhớ lại mình đã từng nghèo như thế nào trước đây. Cô ấy đã từng dự định chỉ tiêu 100 tệ trong 1 năm. Cảm giác nghèo khó. Kim Liên khắc cốt ghi tâm. Lý Gia Dịch, nhà anh không chăn thả cừu nữa à? Tôi còn vợ mà. Cô ấy ở nhà. Cả ngày chị ở nhà lười biếng. Tôi đã sai cô ta đi chăn cừu rồi. Này nhà họ Lý, nghe này, đừng có nói vậy. Anh nghĩ vợ anh ở nhà suốt ngày lười biếng à? Hãy thử ở nhà một ngày đi rồi hãy nói. Võ Tổng, anh nghĩ tôi giống anh, chiều chuộng vợ à? Người đàn ông trụ cột gia đình là không nên chiều chuộng vợ. Vợ đánh mới ngoan, bột nhào mới ngon. Võ Tổng cầm viên gạch lên rồi, sẵn sàng ném đi. Anh mà nói thêm một câu nữa thì thử đi. Tôi cảnh cáo anh đấy, anh có thái độ như vậy với vợ, sớm muộn cũng có ngày vợ anh nổi giận. Ở cổng nhà, một chiếc xe tải dừng lại. Ai thế? Võ Tổng. Anh cứ làm việc đi, tôi đi xem thử. Người xuống từ chiếc xe tải màu trắng là Vương Nguyên Cường. Anh trai của Vương Nguyên Đán ở chợ nông sản thị trấn, mở một cửa hàng gia vị tạp hóa. Có mối quan hệ tốt với chùm xã hội đen ở Phú Thượng. Anh lấy lại đi, em trai tôi không thiếu tiền của anh nữa. Vương Nguyên Cường, em trai anh đồng ý trồng dưa hấu, đồng ý lấy tiền đặt cọc của tôi chỉ đưa cho anh ấy 1.200 tệ tiền đặt cọc. Được rồi, một thái độ như một ông trùm trong làng. Chúng tôi nhà họ Vương đã xem thường anh rồi. Còn xây nhà to như vậy, cả một sân nhà đều lợp ngói. Phải thừa nhận rằng đó là ngôi nhà đẹp nhất trong làng. Các ngôi nhà của nhà họ Vương không bằng nhà anh nữa. Vương Nguyên Cường, nếu muốn trả lại số tiền này thì cũng là vợ Vương Nguyên Đán trả lại cho tôi không nhận tiền từ anh. Ánh mắt của ông trùm nhà họ Vương càng trở nên u ám hơn. Được, Võ Tổng đúng là như những gì tôi nghĩ. Anh cứ chờ đấy. Ý của anh ta là Võ Tổng không coi anh ta ra gì. Chiếc xe tải màu trắng quay đầu. Từ trước cửa nhà Võ Tổng chạy xuống dốc. Em dâu,
em đi một chuyến đi, hãy trả lại 1.200 tệ cho Võ Tòng. Chúng ta không hợp tác với anh ta nữa. La Nguyên Sinh bảo em đòi số tiền này. Tại sao không hợp tác với anh ta nữa? Em dâu, em trai tôi bị bắt vào tù 3 tháng là do thủ đoạn của Võ Tòng, còn em lại hợp tác với anh ta trồng dưa hấu. Nguyên Cường, ý của anh là Võ Tòng phải chịu trách nhiệm về chuyện nguyên đán. Hừ, anh ta tưởng nhà họ Vương chúng tôi không có ai. 2 ngày nữa em trai sẽ được thả ra. Em dâu, em đi tìm Võ Tòng, trả tiền cho anh ta. Người phụ nữ trong cửa hàng sợ hãi. Lão đại nhà họ Vương mất bình tĩnh, lật đật đi tới nhà Võ Tòng. Võ Tòng, tôi không cần số tiền này. Vụ dưa hấu cũng không cần nữa. Chị dâu, đừng để lão đại nhà họ Vương lừa gạt chị. Người phụ nữ nhà họ Vương nhìn Võ Tòng bằng ánh mắt phức tạp. Mọi người đều đang làm việc cho anh ta. Tại sao chồng mình lại không hợp tác với anh ta? Đúng vậy, sau khi xây xong nhà cho bạn, thì nhà bạn là nhà to đẹp nhất làng. Gia đình Vương trong làng chẳng phải đã bị hạ một bậc rồi sao? Chị dâu, hy vọng chị đừng hối hận. Trên sân, mười mấy người đều nhìn chằm chằm vào người con dâu của nhà họ Vương rời đi. Đồ phụ nữ ngu ngốc, không ngờ lại đối đầu với Võ Tòng. Điều đó có lợi gì cho anh ta chứ? Vương Nguyên Đán đánh nhau với người của đội trưởng đội khoan giếng và bị bắt. Còn đội trưởng Hứa lại thân với Võ Tòng. Vì vậy, gia đình Vương liền đối đầu với Võ Tòng. Hừ, lão đại nhà Vương là cái thá gì chứ? Anh ta kiếm tiền từ việc mở cửa hàng bên ngoài, cũng chẳng thấy anh ta quay về hỗ trợ làng này khoan giếng.